Trong video trước, bạn đã thấy mô hình Attention cho phép mạng neuron chỉ tập trung vào một phần của câu đầu vào trong khi tạo ra bản dịch, giống như một người dịch là con người có thể làm. Bây giờ, chúng ta hãy chính thức hóa trực giác đó thành các chi tiết chính xác về cách bạn sẽ triển khai mô hình Attention. Vậy giống như trong video trước, hãy giả sử bạn có một câu đầu vào, và bạn sử dụng một LNN 2 chiều, hoặc DLU 2 chiều, hoặc LSTM 2 chiều để tính toán các đặc trưng trên mỗi từ. Trong thực tế, DLU và LSTM thường được sử dụng cho việc này, có thể LSTM phổ biến hơn. Và đối với chu trình lặp xuôi, bạn sẽ có A chu trình lặp xuôi. Bước thời gian đầu tiên, kích hoạt. Chu trình lặp ngược. Bước thời gian đầu tiên, kích hoạt. Chu trình lặp xuôi. Bước thời gian thứ hai, kích hoạt, ghét ngược, vân vân. Bởi vì tôi sẽ không theo dõi chúng. Chỉ A xuôi, bước thời gian thứ 5, A ngược, bước thời gian thứ 5. Chúng ta đã có một A không ở đây. Về mặt kỹ thuật, chúng ta cũng có thể có, tôi đoán ngược, 6 là một vector gồm toàn số 0. Thực ra, đó là một vector gồm toàn số 0. Và sau đó, để đơn giản hóa ký hiệu, tiến lên ở mọi bước thời gian, mặc dù bạn có các đặc trưng được tính toán từ chu trình lặp xuôi và từ chu trình lặp ngược trong LNN 2 chiều, tôi sẽ chỉ sử dụng AT để biểu diễn cả hai thứ được ghép nối với nhau. Vậy AT sẽ là vector đặc trưng của chúng ta cho bước thời gian T. Mặc dù để nhất quán với ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng trong giây lát, tôi sẽ gọi đây là T phẩy. Tôi thực sự sẽ sử dụng T phẩy để lập chỉ một các từ trong câu tiếng Pháp. Tiếp theo, chúng ta có chuyển tiếp duy nhất. Vì vậy đó là một LNN một hướng duy nhất với trạng thái S để tạo ra bản dịch. Và vì vậy, bước thời gian đầu tiên, nó sẽ tạo ra Y1 và điều này sẽ có đầu vào là một ngữ cảnh C. Và nếu bạn muốn lập chỉ mục nó theo thời gian, tôi đoán bạn có thể viết C1, nhưng đôi khi tôi chỉ viết C mà không có số mũ 1. Và điều này sẽ phụ thuộc vào các tham số attention. Vậy alpha 11, alpha 12 và vân vân cho chúng ta biết mức độ attention như thế nào. Và vì vậy, các tham số alpha này cho chúng ta biết mức độ ngữ cảnh sẽ phụ thuộc vào các đặc trưng chúng ta nhận được, vào các kích hoạt chúng ta nhận được từ các bước thời gian khác nhau. Và vì vậy, cách chúng ta định nghĩa ngữ cảnh là thực sự sẽ có một tổng có trọng số của các đặc trưng từ các bước thời gian khác nhau, được trọng số hóa bởi các trọng số attention này. Do đó, một cách hình thức hơn, các trọng số attention sẽ thỏa mãn điều này, rằng tất cả chúng sẽ không âm, vì vậy nó sẽ là một số không dương, và chúng sẽ cộng lại thành một. Chúng ta sẽ thấy sau cách để đảm bảo điều này là đúng. Và chúng ta sẽ có ngữ cảnh, hoặc ngữ cảnh tại thời điểm 1, thường bị bỏ ở số mũ trên. Điều đó sẽ là tổng trên T phẩy, tất cả các giá trị của T phẩy, của tổng có trọng số này, của các attention này, của các kích hoạt này. Vậy thuật ngữ ở đây là trọng số attention, và thuật ngữ ở đây đến từ đây. Và vì vậy, alpha TT phải là lượng attention mà IT nên trả cho A của T phẩy. Nói cách khác, khi bạn tạo ra các từ đầu ra T, bạn nên chú ý bao nhiêu đến từ đầu vào T phẩy. Vậy đó là một bước tạo ra đầu ra. Và sau đó ở bước thời gian tiếp theo, bạn tạo ra đầu ra thứ hai. Và nó lại được thực hiện tương tự, nơi bây giờ bạn có một tập hợp trọng số attention mới. Chúng xác định một tổng có trọng số mới tạo ra một ngữ cảnh mới. Đây cũng là đầu vào.
và điều đó cho phép bạn tạo ra từ thứ hai. Chỉ bây giờ tổng có trọng số này trở thành ngữ cảnh của bước thời gian thứ hai là tổng trên p phẩy alpha 2 t phẩy. Vì vậy, sử dụng các vector ngữ cảnh này, C1, hãy viết lại điều đó, C2, vân vân. Mạng này ở trên trông giống như một chuỗi LNN tiêu chuẩn với các vector ngữ cảnh làm đầu ra, và chúng ta có thể chỉ cần tạo bản dịch từng từ một. Chúng ta cũng đã định nghĩa cách tính toán các vector ngữ cảnh về các trọng số attention này và các đặc trưng của câu đầu vào. Vì vậy, điều duy nhất còn lại cần làm là xác định cách thực sự tính toán các trọng số attention này. Hãy thực hiện điều đó trên slide tiếp theo. Vì vậy, chỉ cần tóm tắt lại, alpha t phẩy là lượng attention bạn nên trả cho tại t phẩy khi bạn đang cố gắng tạo ra các từ t trong bản dịch đầu ra. Vậy hãy để tôi viết ra các công thức và nói về cách thức hoạt động của nó. Đây là một công thức bạn có thể sử dụng để tính toán alpha t phẩy, mà chúng ta sẽ tính toán các thuật ngữ et phẩy này, và sau đó sử dụng về cơ bản một hàm softmax để đảm bảo rằng các trọng số này cộng lại thành một nếu bạn cộng trên t phẩy. Vì vậy, đối với mỗi giá trị cố định của t, những thứ này cộng lại thành một nếu bạn đang cộng trên t phẩy. Và việc sử dụng ưu tiên softmax này chỉ đảm bảo tổng xác suất này bằng 1. Bây giờ, làm thế nào để bạn tính toán các yếu tố e này? Một cách để làm như vậy là sử dụng một mạng neutron nhỏ như sau. T-1 là trạng thái mạng neutron từ bước thời gian trước đó. Vì vậy, đây là mạng mà chúng ta có. Nếu bạn đang cố gắng tạo ra IT, thì ST-1 là trạng thái ẩn từ bước trước đó được đưa vào ST. Và đó là một đầu vào cho mạng neutron rất nhỏ, thường là mạng neutron một lớp ẩn, bởi vì bạn cần tính toán những thứ này rất nhiều. Và sau đó tại t phẩy, đặc trưng là từ bước thời gian t phẩy là đầu vào khác. Và trực giác là nếu bạn muốn quyết định nên chú ý bao nhiêu đến việc hủy kích hoạt tại t phẩy, thì điều có vẻ như nó nên phụ thuộc nhiều nhất là trạng thái kích hoạt ẩn của riêng bạn từ bước thời gian trước đó là gì. Bạn chưa có trạng thái kích hoạt hiện tại vì ngữ cảnh đưa vào điều này, vì vậy bạn chưa tính toán điều đó. Nhưng hãy xem bất kể trạng thái ẩn của bạn là gì của LNN này tạo ra bản dịch đầu ra. Và sau đó, đối với mỗi vị trí, mỗi từ, hãy xem các đặc trưng của chúng. Vì vậy, có vẻ khá tự nhiên khi alpha t phẩy và et phẩy nên phụ thuộc vào hai đại lượng này. Nhưng chúng ta không biết hàm là gì. Vì vậy một điều chúng ta có thể làm là chỉ cần đào tạo một mạng neutron rất nhỏ để tìm hiểu bất kể hàm này phải là gì, và tin tưởng vào backpropagation, tin tưởng vào gradient descent để tìm hiểu hàm đúng. Và hóa ra nếu bạn triển khai toàn bộ mô hình này và đào tạo nó bằng gradient descent, toàn bộ mọi thứ thực sự hoạt động. Mạng neutron nhỏ này thực hiện một công việc khá tốt khi cho bạn biết IT nên chú ý bao nhiêu đến AT phẩy. Và công thức này đảm bảo rằng trọng số attention cộng lại thành 1, và sau đó khi bạn tiếp tục tạo ra từng từ một, mạng neutron này thực sự chú ý đến các phần phù hợp của câu đầu vào, và học hỏi tất cả điều này một cách tự động bằng cách sử dụng gradient descent. Bây giờ, một nhược điểm của thuật toán này là nó tốn thời gian bậc 2, chi phí bậc 2 để chạy thuật toán này. Nếu bạn có TX từ tồi tệ hơn ở đầu vào và TI từ tồi tệ hơn ở đầu ra, thì tổng số các tham số attention này sẽ là TX nhân TI. Và vì vậy, thuật toán này chạy với chi phí bậc 2. Mặc dù trong các ứng dụng dịch máy, nơi mà cả câu đầu vào lẫn đầu ra thường không dài đến vậy, có lẽ chi phí bậc 2 thực sự có thể chấp nhận được. Mặc dù có một số công trình nghiên cứu về việc cố gắng giảm chi phí này. Bây giờ, cho đến nay, tôi đã mô tả ý tưởng attention trong bối cảnh dịch máy. Nếu không đi quá sâu vào chi tiết, ý tưởng này cũng đã được áp dụng cho các vấn đề khác, chẳng hạn như chú thích hình ảnh.
Vì vậy, trong bài toán chú thích hình ảnh, nhiệm vụ là nhìn vào bức tranh và viết chú thích cho bức tranh đó. Vì vậy, trong bài báo này, được trích dẫn ở cuối bởi Kelvin Echesu, Jimmy Barr, Ryan Quiroz, Kevin Shaw, Aaron Cover, Ruslan Safudinov. Tác giả đã chỉ ra rằng bạn có thể có một kiến trúc rất giống, nhìn vào bức tranh, và chỉ chú ý đến các phần của bức tranh tại một thời điểm trong khi bạn đang viết chú thích cho một bức tranh. Vì vậy, nếu bạn quan tâm, tôi khuyến khích bạn xem qua bài báo đó. Và bạn được thỏa sức nghịch ngợm với tất cả những điều này nhiều hơn trong bài tập lập trình. Trong khi dịch máy là một vấn đề rất phức tạp, trong bài tập lập trình, bạn được triển khai và thỏa sức nghịch ngợm với mô hình attention cho bài toán chuẩn hóa ngày tháng. Vì vậy, vấn đề nhập một ngày như thế này, đây thực sự là ngày hạ cánh xuống mặt trăng của Apollo. Và chuẩn hóa nó thành định dạng tiêu chuẩn hoặc một ngày như thế này, và có một mạng Neuron, một mô hình sequence to sequence, chuẩn hóa nó thành định dạng này. Nhân tiện, đây là ngày sinh của William Shakespeare, cũng được cho là như vậy. Và những gì bạn thấy trong bài tập lập trình là bạn có thể đào tạo một mạng Neuron để nhập ngày ở bất kỳ định dạng nào trong số này, và để nó sử dụng mô hình attention để tạo ra định dạng chuẩn hóa cho những ngày này. Một điều khác đôi khi thú vị để làm là xem các hình ảnh trực quan hóa của attention wave. Vì vậy, đây là một ví dụ về dịch máy, và ở đây chúng ta đã vẽ bằng các màu khác nhau, độ lớn của attention khác nhau. Tôi không muốn dành quá nhiều thời gian cho điều này, nhưng bạn thấy rằng các từ đầu vào và đầu ra tương ứng. Bạn thấy rằng các trọng số attention sẽ có xu hướng cao, do đó gợi ý rằng khi nó tạo ra một từ cụ thể trong đầu ra, nó thường chú ý đến từ chính xác trong đầu vào. Và tất cả điều này, bao gồm cả việc học nơi để chú ý khi nào, đều đã được học bằng cách sử dụng backpropagation với một mô hình attention. Vậy đó là tất cả về mô hình attention, thực sự là một trong những ý tưởng mạnh mẽ nhất trong Deep Learning. Tôi hy vọng bạn thích triển khai và nghịch ngợm với một số ý tưởng này trong các bài tập lập trình tuần này.